Chào mọi người, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cho mọi người cách làm bánh cupcake có vị khoai lang tím và dừa. Và điều đặc biệt hôm nay là mình làm bằng khoai lang tím tươi nên bánh có vị rất là thơm, mềm và ngon vô cùng. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Đầu tiên thì mình sẽ dùng máy xay sinh tố và cho vào đây 70g khoai lang tím đã được hấp chín và 100g sữa dừa ấm hoặc là sữa thường đã được làm ấm trong lò vi sóng khoảng 40 giây và 1/3 cup hay là 60g dầu ăn, nửa muỗng cà phê vani và 4 cái trứng lòng đỏ trứng ở nhiệt độ phòng. Và mình sẽ cho hết vào đây và mình sẽ dùng máy xay sinh tố và xay nhuyễn cái thành phần này ra. Mình có thể xài khoai môn. Nếu như mà mình xài khoai môn thì mình sẽ cho thêm vào là 20g đường cho công thức này, nhưng hôm nay mình xài khoai lang tím thì nó đã ngọt rồi. Và mình sẽ xay ở tốc độ trung bình trong vòng 20 giây để cho hỗn hợp nó được mịn ra. Và sau khi xay xong thì mình sẽ cho vào lại cái tô mà mình đựng lòng đỏ trứng khi nãy. Và bây giờ cái màu của nó không được đẹp lắm mặc dù mình đã dùng khoai lang tím nên hôm nay mình sẽ cho thêm vào làm nửa muỗng cà phê UB hay là cái mùi khoai lang tím. Còn nếu không thì mình có thể xài cái màu tím dùng để cho nấu ăn, để cho khi mà mình làm bánh xong thì màu nó sẽ đẹp hơn. Và mình sẽ quậy đều. Và sau đó mình sẽ bắt đầu cho vào đây là 1/3 cup hay là 60g bột mì, 2 muỗng canh hoặc là 20g tinh bột bắp, một nửa muỗng cà phê bột nổi và 1/4 muỗng cà phê muối. Và mình nhớ là rây vào một cái rây để cho hỗn hợp được mịn. Và sau đó mình sẽ dùng cái phới lòng này và quậy đều cho tan hết bột. Mình nhớ là quậy một chiều ha. Và sau khi mà bột đã tan hết thì mình bắt đầu đánh lòng trắng trứng. Ở bên này mình có là 4 lòng trắng trứng ở nhiệt độ phòng. Và mình sẽ bắt đầu máy đánh trứng ở tốc độ thấp nhất trong vòng 1 phút cho tới khi mà nổi bọt khí lớn thì mình sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê cream of tartar hoặc là nửa muỗng cà phê nước cốt chanh. Việc đánh lòng trắng trứng cho cái bánh bông lan rất là quan trọng. Nhiều người nghĩ rằng chỉ đánh cho tới khi mà lòng trắng trứng được bông cứng thì là đạt, nhưng thật ra lòng trắng cần được đánh từ từ để cho những cái bọt khí nó không có nhiều. Thì khi mà trứng nó tăng quá nhanh, bông quá nhanh thì cái cơ hội bánh nó bị nứt mặt rất là cao. Và vào đây mình sẽ cho là 60g đường, mình chia ra làm 3 phần và cho vào. Và mình sẽ tăng tốc và đánh cho tới khi mà lòng trắng trứng nó vừa chuyển qua là đứng như thế này là được rồi. Và mình sẽ dừng lại. Mình nhớ là không nên đánh trứng bông cứng quá thì khi nướng bánh nó sẽ dễ bị nứt mặt. Và bây giờ mình sẽ lấy 1/3 lòng trắng trứng và mình sẽ trộn đều với cái hỗn hợp khoai lang tím này. Mình có thể dùng phới lòng và quậy cho hỗn hợp được hòa quyện vào nhau. Sau đó mình sẽ đổ nguyên cái tô này ngược lại vào cái tô lòng trắng trứng và mình sẽ dùng cái phới dẹt để trộn lên theo kiểu folding.
Sau khi xong, mình sẽ bắt đầu chuyển qua những cái ly cupcake này. Hôm nay mình xài những cái cupcake giấy này, nếu không thì mình có thể xài cái khuôn muffin và mình sẽ lót giấy nướng. Và mình sẽ cho vào đây là bột vào, và nhớ là mình sẽ cho nó gần đầy ha. Tại vì khi mà bánh này khi mà nướng xong thì nó sẽ xẹp xuống một xíu, nên mình muốn là cho nó gần đầy thì khi mà nướng xong thì nó sẽ không có xẹp xuống nhiều. Và mình nhớ là sẽ thổi xuống bàn vài cái cho những cái bọt khí này nó được vỡ ra. Và mình sẽ kiểm tra lại xem những cái ly nào mà vẫn còn cái bọt khí ở trên mặt thì mình sẽ thổi thêm một lần nữa. Thì khi nướng bánh xong mình sẽ không có nhiều những cái bọt khí. Và sau đó mình sẽ cho vào đây là những miếng dừa non. Mà hôm nay mình xài những cái dừa này ở trong cái lon đã được mua sẵn. Nếu các bạn có dừa tươi thì rất là ngon, những cái cơm dừa. Cho vào đây và khi nướng xong nó sẽ rất là thơm và ngon. Và mình sẽ tiếp tục cho đến khi hết. Và bây giờ mình sẽ đem đi nướng ở 330 độ F hoặc 165 độ C trong vòng 35 cho tới 40 phút. Những bạn nào mà xài cái lò nhỏ hơn thì nên nhớ hạ nhiệt độ xuống. Và đây là bánh của mình sau khi nướng xong. Bây giờ mình sẽ cho lên cái tray để cho nó nguội bớt, ít nhất là 10 phút trước khi mà mình gỡ bánh ra cho mọi người xem. Wow, nhìn bánh quá là ngon luôn, rất là hấp dẫn. Cái mùi mình xài khoai lang tím khi nướng rất là thơm, nguyên cả nhà mình thơm, rất là thơm luôn. Bây giờ đầu tiên thì mình sẽ cắt ra cho mọi người xem là nó ngon như thế nào ha. Đó, nhìn bánh có mịn không nào? Có một chút xíu lỗ khí đó mà mình không có thổ hết ra được đó. Và bây giờ mình sẽ bẻ bánh ra nha. Bánh rất là mềm, rất là mịn luôn. Wow, nhìn ngon quá luôn. Rất là mềm, xốp, thơm. Độ ngọt vừa phải. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.